Tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh không liên quan đến chất lượng vaccine Pfizer. Lại thêm 400.000 liều vaccine ở Bắc Ninh nằm kho chưa thể tiêm vì thiếu giấy xuất xưởng. Kỷ luật thôi việc bác sĩ trốn về quê giữa giãn cách. Tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh không liên quan đến chất lượng vaccine Pfizer. Chiều ngày 28 tháng 9, Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh đã họp hội đồng tư vấn chuyên môn về một trường hợp tử vong sau khi tiêm vaccine Pfizer. Kết luận ban đầu, các chuyên gia không ghi nhận bằng chứng tử vong do liên quan đến chất lượng vaccine Pfizer. Thông báo phát đi tối ngày 28 tháng 9, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trưa ngày 28 tháng 9, Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh có chỉ đạo tạm thời ngưng tiêm vaccine Pfizer NoFK0112 trong khi chờ ý kiến đánh giá chuyên môn về một trường hợp tử vong sau khi tiêm vaccine Pfizer mới được ghi nhận. Ngay đầu giờ chiều ngày 28 tháng 9, Sở Y tế đã khẩn trương tổ chức họp hội đồng tư vấn chuyên môn đánh giá nguyên nhân. Số từ 18 tuổi trở lên đã tiêm ít nhất một liều vaccine đạt khoảng 44%, tiêm đủ 2 mũi vaccine xấp xỉ đạt 12%. Lại thêm 400.000 liều vaccine ở Bắc Ninh nằm kho chưa thể tiêm vì thiếu giấy xuất xưởng. Dù đã nhận 400.000 liều vaccine Sinopharm của Sinopharm Trung Quốc hơn 10 ngày nay, nhưng tỉnh Bắc Ninh vẫn chưa thể triển khai tiêm cho người dân vì thiếu giấy xuất xưởng từ Bộ Y tế. Trao đổi với báo Tuổi Trẻ Online ngày 28 tháng 9, một lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh cho biết tỉnh vẫn đang thúc Bộ Y tế, Cục Y tế Dự phòng cấp giấy xuất xưởng cho 400.000 liều vaccine Sinopharm để địa phương tổ chức triển khai tiêm cho người dân. Chúng tôi đã nhận được 400.000 liều vaccine Sinopharm do Bộ Y tế cấp từ thứ 6 tuần trước ngày 17 tháng 9. Tuy nhiên, đến nay tỉnh vẫn đang để ở trong kho mà chưa thể tiêm cho người dân do thiếu các giấy tờ. Lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh và ngành y tế tỉnh liên tục đề nghị Bộ Y tế về việc này, nhưng đến nay vẫn chưa có giấy xuất xưởng để triển khai tiêm cho người dân, vị này nói. Dự kiến lô vaccine nói trên đã được tỉnh Bắc Ninh tiêm cho công dân, người lao động của các công ty, doanh nghiệp trên địa bàn toàn tỉnh. Kế hoạch tiêm của tỉnh đang bị ảnh hưởng. Chúng tôi mong muốn có giấy tờ đầy đủ để triển khai tiêm cho người dân càng sớm càng tốt. Hơn nữa, lô vaccine này nhiều, chiếm diện tích rất lớn nên cần phải tổ chức tiêm sớm để giải phóng các kho của CDC và Trung tâm Y tế địa phương, lãnh đạo Sở Y tế Bắc Ninh chia sẻ. Theo Sở Y tế Bắc Ninh, đến ngày 27 tháng 9, toàn tỉnh tiêm được 794.511 mũi vaccine COVID-19 cho 513.440 người, trong đó có 232.369 người mới tiêm mũi 1, 281.071 người đã tiêm đủ 2 mũi. Kỷ luật thôi việc bác sĩ trốn về quê giữa giãn cách. Đang thực hiện giãn cách nhưng nam bác sĩ của Bệnh viện Chuyên khoa Sản Nhi tỉnh Sóc Trăng trốn về nhà để thắp nhang cho cha trong ngày giỗ. Bác sĩ này tiếp xúc nhiều người. Hà cho biết liên quan đến bác sĩ Tân, bệnh viện đã đưa 78 F1 đi cách ly tập trung tại trường quân sự tỉnh Sóc Trăng. Ngoài ra còn có trên 350 cán bộ, nhân viên còn lại của bệnh viện và 216 bệnh nhân, người nuôi bệnh làm xét nghiệm. Rất may tất cả đều cho kết quả âm tính SARS-CoV-2. Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Thuận Hưng đã bị đình chỉ chức vụ.